có thể bực mình lắm, nhưng mà bên này thì phá, bên kia cùng chọi. Lên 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 lên. Đừng chơi dài. Luôn bầy mày số bảy. Đập chết luôn. Đập bạn. Rồi, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình tiếp tục đi câu cá nha cả nhà. Đây. Địa hình rất là đẹp nha. Nước ở đây trong xanh. Mình đã xuống được 2 cần nha. Mời mọi người theo dõi mình câu cá nha. Lên. Phi phi phi. Phi phi. Thì to nha các bạn. Đây. Phi to, phi to, phi to. Sương sương. Rồi, tiếp tục. Lên, lên, sướng, sướng. Lên. Phi nha các bạn. Phi xong vây. Rồi. Quá trời con cá. Rồi, mình tiếp tục nha. Rồi, tiếp tục xúc canh các bạn. Lôi, lôi. Nhấp nhẹ. Nhấp nhẹ. Rồi, tiếp tục. Trời mưa vẫn cố gắng nha các bạn. Lộm lên lên phi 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 nha. À. Phi to nha. Rồi mình đã tiếp tục xuống cần nha các bạn. Video câu cá thì nó dài quá, mình sẽ cắt chừng nào dính dính cho các bạn xem thôi nha. Bạn xem video nhớ ủng hộ mình nha các bạn. Mình có động lực mình đi câu cho các bạn xem. Lên. Phi, phi, chị bự. Chị bự nha các bạn. Đây. Con tầm này ăn cũng ngon rồi. Mình đâu có nuôi nó đâu mà mình muốn nó lớn phải không các bạn? Được. Rồi, mình cũng vẫn tiếp tục xuống cần nha. Mình xài mồi mềm các bạn. Mình đi mình giục cho nó nhẹ nhẹ chút xíu. Giục mạnh ra nó bung mồi các bạn. Có dấu hiệu. Có dấu hiệu. Rồi lên cục chì. Nhiều khi lên cá mình không kịp quay cho các bạn xem, các bạn thông cảm nha.
lên lên phi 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 to nha bạn. Đó. Phi to xương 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 tiếp tục. Rìa. Cá rìa. Trời đứng gió đẹp bạn. Nhập nhập. Mưa râm râm. Biết cả nhà có nhìn thấy không? Bên kia người ta quay phim chụp hình quá trời luôn. Đó. Đang rỉa phao. Lên. Lên cục chì. Thử đi không nữa. Lên cá nha. Bao cá. Con đang quay nè. Cá bự cá bự. Lên. Chép chép chép. Chép này chép Bình Dương. Mày chạy đâu hả? Vô đây còn một cửa, tao nói rồi, vô đây đi còn được một cửa. Nói rồi. Ông chú mới lên một con. Con đưa chú lên mạng luôn. Được lên mạng là thằng con tao thấy nó. Ba đi câu được ba. Con nó ba được đi câu rồi. Khốn nạn này nó cấm thả. Lóc hả? Lên cá lóc, lên cá lóc. Đâu đâu coi nè. Phải là lóc. Ồ phùng hay. Lóc bự, lóc bự, lóc bự. Bự đang hoang như đến giờ nữa hả? Cái đồ phùng nhỏ. Mấy đứa có mùi bùn lắm, có mùi bùn. Có nè, bột nè. Quá to luôn. To quá. Phê phê. Cá ngồi câu đây bực mình lắm, nhưng mà bên này thì phá, bên kia cũng trời. Lên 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 lên. Đừng chơi dài. Nước bầy mày số bầy. Đập chết luôn. Đập á. Chơi dài đi ra dọc đường mà đập chết luôn. Lên. Đi. Tiếp tục lên cá nha. Rồi, báo cá nha mọi người. Để mình về trước. Quá trời cá luôn. Hai ba ký.